guys, welcome to Thế Giới Tuổi Thơ channel. Today I will sculpting Among Us water horror game. If you like video, you can like and subscribe my channel. Số này mình sẽ nặng tượng nhân vật Among Us phiên bản game kinh dị. Nó sẽ rất hấp dẫn. Các bạn hãy xem quá trình mình làm nhé.
Và đây là tác phẩm đã hoàn thành. Phiên bản này mình đã thiết kế thêm đèn LED. Các bạn thấy video này hấp dẫn thì hãy comment bên dưới phần bình luận. Và nhớ like, subscribe kênh để đón xem nhiều video hấp dẫn hơn nhé. Bye bye!